Câu chuyện không chịu xuống. Cô giáo gọi một học sinh: em hãy miêu tả con gà trống của vườn nhà em. Bé bò đứng lên vô tư trả lời: sáng sớm, khi ông mặt trời thức dậy, tỏ những tia nắng ấm áp xuống vườn nhà em. Hay, hay. Có những tiếng xích xo của cô và những tiếng tán thưởng của các bạn. Bé bò tiếp tục: chú Đỉnh Đạt đứng ra giữa vườn và vươn cổ cắt tiếng gái vang rộng khắp nơi. Tuyệt vời, tuyệt vời. Cô giáo quá khen và những bạn tán thưởng. Sau đó chú gà trống nhảy lên lưng của chị gà mái. Cô giáo nói: thôi, ngưng. Dạ, dạ, dạ thưa cô, em cũng bảo thế. Nhưng chú gà trống nhà em, nó đâu có chịu xuống, thưa cô. Câu chuyện cá nóc. Bé bò sáng sớm thức dậy, chạy lại: ông nội, ngày mai ông nội xuống sông tắm, cho con theo với. Có việc gì vậy con? Con rất thích con cá nóc, vì nó phì lên giống như cái bong bóng, dễ thương lắm ông nội. Có liên quan gì mà con đòi theo ông nội tắm vậy? Đêm hôm, con nghe ông nội nói: của quý, câu cá nóc nhạy thạc. Câu chuyện ma. Một hôm có thanh niên đi làm về rất khuya, nên lên xe buýt và ngủ thiếp đi. Quả nhiên khi anh giật mình tỉnh giấc, thấy chiếc xe đang lăn từ từ trong đêm, mà trên xe không có một bóng người, không có tài xế. Tiếng hét giữa đêm khuya: ma, cứu tôi với! Đột nhiên có tiếng trả lời từ phía sau: cứu gì mà cứu, xuống đẩy tiếp tôi sắp hụt hơi và xỉu rồi. Câu chuyện chìa khóa. Trong buổi học triết học Mác Lênin, một sinh viên hỏi thầy ơi: cho em hỏi. Hỏi gì hỏi đi. Sao đàn ông có nhiều vợ gọi là đào hoa, còn phụ nữ có nhiều bồ hay nhiều chồng thì người ta gọi là lăng nhăng vậy thầy? Thầy hỏi em nha. Cái chìa khóa mở được nhiều ống khóa, người ta gọi là chìa khóa đa năng. Còn ống khóa mà chìa nào cũng mở được thì chỉ có mà vứt đi. Câu chuyện hai tên trộm. Một tên chui vào bên trong nhà qua đường cửa sổ, một tên ngồi bên ngoài cửa sổ canh. Mày hãy vô lấy đồ và chuyền qua đường cửa sổ, tao lấy tay chuyền đồ ra nhé. Tên trộm thứ nhất chui vào nhà tìm đồ, gặp hai vợ chồng đang ịt đuổi nên ẵn núp chờ cơ hội. Ịt đuổi xong, cô vợ tính ra ngoài đi vệ sinh mà trời tối đen quá, cô sợ quá. Cô leo lên cửa sổ giải quyết, dòi sen bắn nhẹ nhàng ra rồi mạnh dằn lên. Tên trộm phía ngoài đưa tay đón nhận. Mẹ nó, ở nhà là mình sáng sức nước đóng chai mà dùng đi ăn trộm mà nước cũng lấy, đồ ngu. Đưa tay lên cao chút xíu, chộp đụng chùm lông. Trời ạ, thằng này hôm nay hết chuyện rồi. Trời ạ, thuốc lào là cái đồ không có giá trị. Thằng này hôm nay nó bị khùng hay sao á, thuốc lào mà nó cũng lấy. Câu chuyện đi mua rượu. Hôm nay các con vật trong rừng tổ chức liên hoan. Vui sai quá chén, không còn một giọt rượu. Thế là con hổ phân công
Rùa, em chạy đi mua bậy vài thùng, mang về uống cho vui. Hôm nay là chơi tới tối đó nha. Ếch thấy vậy ý kiến. Thôi, hãy để cho tôi đi. Tôi phóng cho nó nhanh. Chứ để rùa về là tàn tiệt luôn à. Con hổ nói, thôi, mày nhảy nhanh. Nhưng mà mày mang về không còn giọt nào để uống. Mày nhảy sọc sọc, đổ hết trơn rồi sao? Tao cử con rết đi là chắc cứu. Tại vì con rết chân nó nhiều, nó nhanh và nó bò cũng không đổ rượu. Thế là ngồi một hồi thật lâu. Con hổ cử con cóc ra. Mày ra mày xem. Con rết nó đi mua rượu gì mà tự hồi sớm tới bây giờ mà chưa về nữa. Cóc từ từ mở cửa ra và gặp con rết đang ngồi lọ mọ. Ô, mày làm gì mà còn ngồi đây? Trời ạ, đang buộc các đôi giày. Chuẩn bị xong rồi đó. Câu chuyện y ngắn hay y dài. Có đôi vợ chồng ở vùng nông thôn đến Ủy ban Nhân dân xã đăng ký kết hôn. Thưa cán bộ, cho em làm giấy đăng ký kết hôn. Chị tên gì? Dạ, em tên Phan Thị Chim. Lấy chồng lâu chưa? Dạ, 3 ngày rồi. Vậy Chim có ê không? Anh cán bộ hỏi, Chim có ê hay là Chim không có chữ ê? Cô gái tái mặt và ngượng không nói. Tôi hỏi lại, chị là Chim có ê hay không? Dạ, lúc đầu cũng hơi ê ê. Chị văn hóa ngồi kế bên, thỏ thẻ và chị nói, cái gì vậy? Cô tiếp tục, dạ, nó cũng hơi ê ê. Trời ơi, ý người ta hỏi chị là tên chị là vần ê hay là không có vần ê. Ở trong sổ đặng người ta ghi vào sổ đấy. Chị cũng chưa hiểu ra vấn đề và anh cán bộ hỏi tiếp. Vậy còn chồng chị tên gì vậy? Dạ, Lê Văn Quy. Quy này là y dài hay là y ngắn vậy? Chị lại đỏ mặt. Dạ, em lần đầu tiên mới thấy cái đó. Nên em cũng không biết của chồng em đối với những người thanh niên khác nó dài hay nó ngắn nữa. Câu chuyện Mạnh Dữ. Một cô gái làng chơi hợp đồng với một thanh niên bao trọn gói đêm nay. Đúng y hẹn, tiếng chuông phòng vang lên. Vậy là tắt đèn, hiệp 1 đã kết thúc. Trong bóng tối lờ mờ, anh thanh niên ra khỏi giường, tập thể dục và khởi động lại, sau đó chui xuống gầm giường, qua bên kia và chui lên làm tập 2. Hết tập 2, anh thanh niên vẫn khởi động và chui xuống gầm giường, lên và làm tập 3. Hết tập 3, lại tập thể dục, khởi động và ra ban công hít thở, lại chui xuống gầm giường, vòng lên và làm tập 4. Sau đó chạy ra ban công, khởi động, hít thở vào, lại chui xuống gầm giường, vòng qua bên kia, lên làm tập 5. Hết hiệp 5 xong, thanh niên tiếp tục khởi động và sau đó lại chui xuống gầm giường, vòng lên và làm thêm tập 6. Cô gái mệt lả không còn sức lực. Kết thúc hiệp 6, thanh niên lại khởi động và chui xuống gầm giường. Cô gái thấy bài tập quá hiệu quả và tập theo, chui xuống gầm giường để lấy sức phục vụ. Vừa chui xuống gầm giường, gặp 6 thanh niên đang nằm sắp lớp. Ô, tính chơi chùa chế à.
Việc tốt. Ngọc Hoàng nói, ta tra sổ bộ, ngươi không có gì nổi bật và đặc biệt trong lúc ở trần gian. Theo lệ bình thường thì ngươi sẽ xuống địa phủ là đúng. Nhưng thôi, ngươi có duyên với Phật mới lên được tới đây. Vậy ngươi hãy kể cho ta nghe một việc tốt nhất mà ngươi đã làm trong đời. Dạ, dạ thưa Ngọc Hoàng, đó là khi con đang lái xe, thấy có khoảng 50 thanh niên xăm trổ đầy người, kéo lê một cô gái và giành giật với nhau. Con ngừng xe lại, con gọi, hãy buông cô ấy ra. Bọn chúng không tha, thế là con cầm cái cờ lê, con đập vào đầu cái tên chỉ huy, cái đầu to lớn té xuống đất. Còn lại nhóm khoảng 49 tên đó Ngọc Hoàng, nó quay quanh con, nhiều tiếng la, hãy thả cô gái ấy ra, để cho cô ấy yên. Bọn ngươi chỉ có 10 người, bọn ta tới 40 người, và mới có bị thương một người. Bọn ta còn tới 39 người lận đó. Ta hiểu rồi. Vậy vụ việc này diễn ra khi nào? Dạ thưa Ngọc Hoàng, con đã dạy cho bọn chúng một bài học. Và vụ việc này nó diễn ra cách đây khoảng 3 phút à. Câu chuyện buồn. Một vị khách vào quán bar, kêu 3 ly bia thật to và ông uống. Người phục vụ ăn cằn, thưa ông có chuyện buồn à? Cảm ơn cậu, tôi mới phát hiện thằng con trai cả của tôi, nó mắc bệnh đồng tình luyến ái. Mấy tuần sau, vị khách lại quay lại và kêu tới 5 ly bia để uống. Người phục vụ ăn cằn, thưa ông lại có chuyện buồn nữa à? Tôi lại phát hiện thằng con trai thứ hai của tôi, nó cũng bị mắc cái chứng đồng tình luyến ái nữa rồi. Và lần thứ ba, ông lại vào với vẻ mặt buồn rầu. Cảm ơn anh đã an ủi tôi. Tôi lại phát hiện thằng con trai út của tôi, nó vẫn không thích nàng bà. Ôi, tôi thật sự quá bất hạnh. Tôi không biết cái bọn này nó giống ai nữa. Trời ạ! Chứ nhẽ, nhà anh không ai thích nàng bà hay sao? Có chứ. Đó là bà vợ của tôi. Câu chuyện y tá. Nói có cô y tá mới nhận việc, bác sĩ trưởng khoa đề ra các quy tắc. Cho dù trong tình huống nào cô cũng không được cười bệnh nhân đó nha. Cô có làm được không? Dạ được ạ. Mấy hôm sau, có một bệnh nhân nam tới khám bộ phận sinh dục. Anh rất ngại khi gặp cô y tá. Cô y tá khám sơ bộ, sau đó mới vào cho bác sĩ chẩn đoán. Anh không chịu mở cúc quần, với vẻ ngượng ngạo. Có việc gì vậy anh? Tôi ngại quá. Không có gì đâu. Cô hứa là không cười tôi đấy nhé. Hứa mà, hứa chứ. Anh từ từ tuột cúc quần xuống và để lộ cậu nhỏ ra như một trái ớt hiểm vậy. Cô y tá không nhịn nổi, ôm bụng lăn ra cười. Ô, cô hứa là không cười tôi mà. Dạ xin lỗi anh. Anh cho tôi hỏi, anh gặp vấn đề gì vậy? Dạ thưa cô là cậu nhỏ của tôi nó bị kiến đốt, sưng nay hơn tuần rồi ạ. Câu chuyện tên trộm. Một tên chuyên trộm để mưu sinh, một hôm đã bị bắt. Cán bộ hỏi, sao anh không học một cái nghề gì cho thật là thuần thục để mưu sinh? Nghề trộm biết bao giờ mới tiến thân được? Dạ thưa cán bộ,
em cũng đang học thuần thục một nghề rồi đấy ạ. Mà vẫn không khấm khá được. Là nghề gì vậy? Là nghề bẻ cát ống khóa ạ. Câu chuyện đi dạo công viên. Đi dạo trong một công viên, thấy có một ông đang ngồi trên ghế. Phía dưới ghế có một con chó, nhìn nó rất là hung tợn. Anh, tôi có thể ngồi kế anh được không? Dạ được mà, được. Vậy con chó của anh nó có cắn tôi không? Không, con chó của tôi nó hiền lắm. Anh liền ngồi xuống, con chó nó ngoạm nguyên cái bắp chân. Ông quát to: Ô, sao anh nói con chó anh nó hiền lắm? Đúng rồi, con chó tôi nó rất hiền. Sao nó lại cắn tôi? Dạ, thưa anh, rất tiếc đây không phải là con chó của tôi. Câu chuyện anh mù. Anh mù đi qua làng bên có việc. Trời tối anh về không kịp. Dạ, cho tôi mượn cái đèn với. Anh chủ nhà nói: Anh mù cần gì đèn? Dạ, tôi nhờ nó chiếu sáng cho người ta thấy tôi và tránh. Có lý. Chủ nhà cho mượn. Anh cầm đèn đi quả thật là hiệu quả. Đi một quãng đường thật xa mà không có một ai đụng mình cả. Đột nhiên, có một người đi ngược chiều, tông cho anh một cái trời giáng. Lồm cồm ngồi dậy, anh mù nói: Anh không thấy ánh sáng sao? Tôi đang cầm đèn mà anh tông tôi thế à? Đúng là đồ mù. Ồ, anh cầm đèn còn đụng bởi thằng mù như tôi, còn nói chi nữa. Câu chuyện thi hoa hậu. Tới vòng vấn đáp, ban giám khảo gọi thí sinh nữ lên chuẩn bị phần vấn đáp. Ban giám khảo hỏi: Quê em ở đâu đấy Ngọc Lan? Dạ thưa ban giám khảo, quê em ở Đồng Tháp ạ. Cô hoa hậu cười tươi rạng rỡ. Ban giám khảo ngạc nhiên: Sao em cười vui thế? Dạ vì vòng này câu hỏi số 1 sao dễ quá ạ. Câu chuyện xô diễn. Có một cô gái trẻ đi đến các tiệm trứng vịt. Dạ tiệm mình có trứng thối và cà chua không anh? Có chứ, gom hết cho tôi. Chia nhiều dữ vậy cô? Tôi chuẩn bị cho đêm ca nhạc tối hôm nay. Trời đất, làm thế có ác với người ta không thưa cô? Dạ không, tôi chính là ca sĩ đấy thưa anh. Mình cẩn thận vẫn tốt hơn anh nhé. Câu chuyện nói láo. Có anh chàng chuyên nói láo. Người ta biết anh chuyên nói láo. Những câu chuyện anh nói ra cũng khiến nhiều người vui. Và anh cũng được nhiều người thua quá nhiều tiền. Tiếng đồn tới tai quan huyện. Hừ, ta nghe nói người nói láo ăn tiền à? Đây là mâm tiền và cây roi. Nếu ngươi nói láo mà lừa ta được bằng một câu chuyện thì phần tiền đó là của ngươi. Còn không thì lo mà ăn roi đi nha. Dạ bẩm quan lớn đèn trời soi xét, con có nói láo bao giờ đâu. Dạ chẳng qua là chuyện thế này. Con có ông tổ đời xưa sưu tầm ở đâu những bộ sách toàn là những chuyện hay và lạ.
con xem thấy hay hay nên đem kể cho mọi người nghe vậy đó mà. Mà mọi người không có tin, cứ nói là con nói láo. À, vậy à, có chuyện thế sao? Vậy ngươi có thể cho quan mượn để xem thử coi nào. Dạ, dạ trăm lại quan ngàn lại quan. Vì con làm gì có những quyển sách đó à. Con chỉ nói láo quan thôi à. Câu chuyện tuyển mật vụ. Trong đợt tuyển chọn mật vụ đã lựa ra được 3 người xuất sắc, 2 nam và 1 nữ. Người giám sát dẫn anh thứ nhất đi đến một căn phòng và đưa cho anh một khẩu súng và nói: chúng tôi cần người thực hiện nhiệm vụ phải tuân thủ lệnh trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Anh hãy vào trong và bắn chết cái người ngồi trên ghế, đó chính là vợ của anh. Thí sinh thứ nhất sửng sốt: Không, tôi không thể làm việc này. Anh không đủ phẩm chất, anh có thể đi về với vợ của anh. Người thứ hai, ban giám khảo cũng làm như vậy. Anh cầm khẩu súng lên và đi vào phòng. Một lát sau, anh bước ra và đưa khẩu súng lại cho ban giám khảo. Tôi không làm được. Tôi không làm được việc này vì người ấy là vợ của tôi. Anh cũng không đạt được tiêu chí và anh cũng có thể đi về với vợ của anh. Cô gái được ban giám khảo đưa khẩu súng vào bắn người ngồi trên ghế là chồng của cô. Đi vào phòng một lát sau, nghe nhiều tiếng nổ lớn, 10 mấy phát liên tục. Sau đó là những tiếng bàn ghế ném chọi bóp chát. Một lúc sau, cô gái bước ra với vẻ mệt lả. Thưa ban giám khảo, khẩu súng phát ra tiếng nổ mà bắn hoài không chết, nên tôi đành phải đánh anh ta chết bằng cái ghế đấy. Câu chuyện theo dõi. Bà vợ thê thám tử: các anh hãy theo dõi ông xã của tôi, cần bao nhiêu tôi sẽ chi. Tôi nghi ông ấy đã ngoại tình rồi. Alo, sao rồi các anh? Các anh có phát hiện gì chưa? Dạ thưa chị, đã phát hiện. Anh ấy ra khỏi nhà lúc 7 giờ 15 và về nhà lúc 7 giờ rưỡi tối ạ. Hôm sau tiếp tục, chị lại gọi cho thám tử. Rồi sao rồi các anh? Có phát hiện gì chưa? Dạ thưa chị, anh ta cũng ra khỏi nhà lúc 7 giờ 15 và anh ấy tiếp tục ngồi nơi cái quán bar, nơi mà chị và tình nhân thường lui tới đấy ạ. Câu chuyện mau thuộc bài. Hai vợ chồng đi làm về, thấy con ngồi học mà tay cứ liên tục thấm nước miếng, sau đó vuốt lên đầu chèm mẹp. Mẹ bảo: con đang làm cái gì thế? Sao mà lấy nước miếng vuốt lên đầu chèm mẹp thế kia? Dạ tại đêm hôm con đi qua phòng bố mẹ, con nghe mẹ nói với bố là phải lấy nước miếng vuốt vô cái đầu thì nó mới dễ vô. Câu chuyện xin nhường vào hiệu thuốc. Có thanh niên đi tới hiệu thuốc với vẻ hốt hoảng. Xin lỗi, tôi xin lỗi mọi người vì nhà tôi có người đang nằm chờ. Mọi người thấy vẻ hốt hoảng của anh
và ưu tiên cho anh ship vào đầu hàng để mua thuốc. Anh kề tai nói nhỏ với ông chủ hiệu thuốc: "Này, 2 cái bao cao su mà loại tốt tốt là bao nhiêu tiền vậy?" Câu chuyện: hai thằng bạn rủ nhau đi casino. Này này, nhà bạn có bao nhiêu ruộng vậy? Nhà tôi có 2 bao. 2 bao là thế nào? Bằng khoáng đấy. Bằng khoáng đựng tới 2 bao. Vậy là tớ có tới 3 bao. Thế là mình đặt số 5 đi nha. Thế là số 5 đã trúng thưởng. Quá khoái chí, hai anh hợp đồng tác chiến. Vậy nhà anh có bao nhiêu thùng vàng? Nhà tôi có 5 cơ. Vậy là nhà tôi có 6 thùng. Vậy thì mình đặt cược số 11 nha. Thế là số 11 vẫn ra và trúng thưởng. Hai anh mừng rỡ. Vậy là tiếp tục hợp đồng tác chiến. Vậy thì tôi hỏi cái chuyện ấy của anh là một đêm là được bao nhiêu thế? Tôi là 4 cơ. Còn anh thế nào? Tôi thì tới 5 lận đấy. Vậy là lấy hết số tiền ăn được 100.000 đô đặt vào ô số 9. Và kết quả lại ra là số 2. Phải tôi nói thật là đúng rồi. Tôi chỉ có 1 mà thôi. Tôi cũng vậy. Câu chuyện: robot phát hiện nói dối. Nhà phát minh đã phát minh ra con robot phát hiện nói dối. Thấy con đi học về trễ hàng ngày, bố lôi máy robot ra thử nghiệm và hỏi con rằng: "Hôm nay sao con đi học về trễ dữ vậy?" Dạ thưa bố, là tại con đi qua nhà bạn con đọc sách ạ. Con robot phát hiện cậu bé nói dối, tán cho một phát. Ông bố phái chí cười: "Ha ha ha, đấy con ạ, nói dối là phải chịu hình phạt con nhé." Lúc bố bằng tuổi con, bố không bao giờ dám nói dối ông nội con nửa lời. Thế là con robot quay sang ngang, đạp cho ông một phát, bay vào dính tường. Bà vợ thấy vậy ra binh con, nói với anh chồng: "Anh cứ tối ngày ăn hiếp con hoài vậy. Dù gì thì nó cũng là con của anh mà." Và lập tức con robot lao vào đấm đá túi bụi bà vợ vì cái tội nói dối. Câu chuyện: anh nghiện rượu. Một anh nghiện rượu nặng lắm. Thế là gia đình đưa anh tới gặp bác sĩ. Bác sĩ khám và trị bệnh. Bác sĩ khuyên anh nên bỏ rượu đi thì cuộc sống của anh nó sẽ dài hơn đấy. Dạ thưa bác sĩ, cả ngày nay tôi chưa có giọt rượu nào trong người tôi. Đối với tôi, hôm nay quả thật là một ngày dài nhất trong đời. Câu chuyện: hai con rùa. Hai con hẹn nhau sáng trăng, gặp nhau 7 giờ ở bãi đất trống, có bờ đê để tâm sự cho nó mát, chứ không chịu ngồi dưới bóng cây, nó rậm rạp mũi nó cắn.
Hai con tâm sự hì hục một hồi lâu. Hai con thống nhất mai muốn làm chuyện ấy tới y vị trí này nữa nhé em. Hôm sau, vừa đúng 7 giờ, rùa đực lót tót tới. Ô, em nằm đợi sẵn luôn à? Đợi cái thằng cha mày. Hôm qua, chơi xong, mày bỏ mày về luôn. Mày không lặt tao lại. Mai mà hôm nay, trời nó không có nắng. Phải mà nắng gắt là chết cha tao rồi. Câu chuyện có bầu. Ba mày có nhà không? Dạ tía con đi ruộng rồi. Mẹ mày có nhà không? Dạ mẹ con đi xây lúa rồi. Anh mày có nhà không? Dạ anh con đi chơi rồi. Bác cần gì con có thể giúp bác được không ạ? Mày là con nít, biết cái gì để nói. Chuyện là tao tính gặp tía mày để tao nói cái chuyện mà anh hai của mày nó làm con gái tao nó có bầu. Dạ chuyện này con cũng không biết sao nữa. Để con hỏi lại bố con. Chứ dê nhà con là bỏ giá 100k. Heo nhà con thì bỏ giá 500k. Còn từ anh hai con giống tốt, không biết tính giá bao nhiêu nữa. Câu chuyện xem trộm tắm tiên. Hai thằng đi xem trộm gái tắm. Tự nhiên có một thằng bỏ chạy. Thằng kia hoảng hồn đuổi theo. Đang hay quá, mày chạy đâu thế? Mẹ tao nói xem trộm gái tắm là sẽ bị hóa đá đó. Đồ ngu. Vậy mà mày cũng tin. Tin chứ. Tao thấy một bộ phận của tao đã bị cứng lại rồi. Câu chuyện ngoại tình. Hai vợ chồng cự nhau lắm vì phát hiện chồng mình ngoại tình. Sau một hồi cự nữ, ông chồng lên lầu và leo qua ban công. Thằng con hớt hải chạy xuống. Mẹ ơi, bố leo qua ban công rồi. Mày chạy lên mày nói với bố của mày. Mọc sừng chứ không phải mọc cánh đâu nha. Câu chuyện cặp lo. Tâm sự một hồi lâu, anh tròn tay qua người cô gái và chạm. Anh hỏi, cái gì thế? Cô đáp, đó là cặp lo Nicoli. Anh rờ hai nút và vặn vặn. Anh hỏi, sao nó không phát ra âm thanh vậy em? Cô ngại ngùng và đỏ mặt, chỉ tay vào trán của anh với vẻ ngượng ngùng và nói, anh này khờ quá. Cặp lo mà muốn phát ra âm thanh thì anh phải cắm cái phích điện vô chứ. Câu chuyện tên cướp. Có một tên cướp đứng trên đoạn đường vắng và gặp một cô gái. Hắn lôi vào và bảo, đưa tiền cho ta. Em không có tiền. Cô gái trẻ đẹp nên tên cướp lôi vô và làm cho một tập. Hôm nay ta tha cho đó nghe. Thế là hôm sau, hắn lại gặp cô đi qua và lôi vào. Tiền đâu? Đưa đây cho ta. Cô gái nói, em cũng không có tiền.
tên cướp lôi vào và làm cho một tạp. Thở hổn hển, hôm nay ta tha cho đó nghe. Hôm sau, cô lại đi qua và lại y điểm cũ. Gặp một chú hề, hỏi: chú cho con hỏi, chú có thấy tên cướp thường đứng ở đây không? Chú hề nói: nó biến hình rồi, vì nó không chịu nổi. Câu chuyện sửa đồ. Anh ơi, sửa giùm em cái quạt. Chồng quát: Tôi đâu phải là thợ điện đâu mà sửa. Thế là lên xe đi làm. Hôm sau, nhà hư ống nước. Anh ơi, sửa giùm em cái ống nước với. Chồng quát: Tôi đâu phải là thợ sửa ống nước mà sửa. Quá bực mình, đi vào cơ quan làm việc và ngủ lại. Hôm sau đi về, chồng phát hiện ống nước đã làm xong, quạt thì cũng đã chạy. Hỏi vợ: Em ơi, em làm quạt và ống nước bao nhiêu tiền thế? Ông thợ, ông giỏi thật. Ông làm nguyên một cái combo sửa quạt, sửa ống nước. Xong, ông đòi được yêu hoặc là vá giùm ông một chiếc áo. Thế à? Thế em vá giùm ông chiếc áo à? Em không phải là thợ may nên đâu có biết mà vá áo. Câu chuyện đi nhà băng. Cô làm thủ tục cho tôi rút 100 triệu nha. Dạ, không đủ anh ạ. Vậy cô làm thủ tục cho tôi rút 50 triệu đi. Cũng không đủ anh ạ. Anh nói: Vậy làm thủ tục cho tôi rút 1 triệu đi. Đừng nói là ngân hàng lớn như thế này mà rút 1 triệu cũng không đủ nha. Cô nhân viên cũng bực mình và nói: Không phải không có tiền, mà tài khoản của anh nó không đủ 1 triệu. Câu chuyện chú chó tên Ngựa. Có anh thanh niên có một chú chó tên Ngựa rất là đáng yêu và khăng khít với anh từ nhỏ. Đêm tân hôn, lúc hai vợ chồng đang hì hục thì chú chó đi vào. Chồng nói với chú chó: Ngựa, ra đi em. Chú chó vẫn không chịu đi. Anh tiếp lời: Ngựa, ra đi em. Cô vợ ò lên và khóc: Em biết em là ngực lép, nhưng em nằm ngửa hay sắp, anh không nhận ra sao? Câu chuyện vợ đánh. Có một thanh niên bị vợ đánh tét đầu nhập viện. Ông cụ nằm gằn và an ủi: Thế còn đỡ đấy cháu ạ. Năm trước đây, có một thanh niên bị vợ đánh gãy cả 2 tay và 2 chân đấy. Nhìn thật là tội. Người thanh niên khóc nức nở: Cụ ơi, người thanh niên năm ấy chính là con đấy ạ. Câu chuyện lương tăng. Hồi đó đâu có tivi, cả làng ai có một tivi thì bà con xúm lại chen nhau mà coi. Được một lúc sau, cô gái quát: Này,
Anh đút cái gì cứng cứng vào mông tôi thế? Anh nói, xin lỗi cô, tôi mới lãnh lương. Sợ đông quá, bị mắc trộm, nên tôi để túi trước cho chắc ăn. Một lát sau, cô gái lại hét lên. Này, cái anh kia, sao lương anh tăng nhanh thế? Câu chuyện bảo vệ cưới. Có anh chàng đẹp trai to cao, cứ theo nhìn chằm chằm một cô gái trong tiệc cưới. Kết thúc tiệc cưới, cô lại bẽn lẽn và lại gần, hỏi có phải là anh đã thích em rồi không? Anh cười nhẹ nhàng và đáp, tôi là bảo vệ của đám cưới này. Chú rể kêu tôi là phải canh chừng cô, sợ cô quậy đấy. Câu chuyện ma. Ông chồng say xỉn nửa đêm đi vệ sinh và nói với vợ, em ơi, nhà mình có ma. Vừa rồi anh mở cửa ra đi vệ sinh, đèn tự nhiên nó sáng lên. Sau khi đi vệ sinh xong, anh đóng cửa lại thì đèn nó tắt. Vợ hỏi, lúc anh mở cửa ra, có phải có luồng gió mát nó thổi vào người anh không? Đúng, đúng rồi. Trời ơi, ông lại đái vô cái tủ lạnh của tôi nữa rồi. Câu chuyện vợ nóng. Cô vợ kêu lạnh quá. Ông chồng kéo chăn lên đắp cho vợ. Một lúc sau, vợ đạp chăn ra và bảo, nóng quá. Ông hỏi vậy là sao? Cô vợ trả lời, trời ơi, điều em cần ở đây là một người đàn ông. Ông bảo, trời đất, giờ này là 1 giờ khuya, tìm đâu ra một người đàn ông cho em chứ? Câu chuyện vợ hấp hối. Vợ hấp hối, anh yêu, em có chuyện này muốn nói với anh. Em yêu, em đừng nói nữa, ráng mà giữ sức. Em phải nói, chứ em không nói là em chết, em sẽ không nhắm mắt được. Chuyện là em đã cắm 2 cái sừng lên đầu của anh. Đừng lo em, chuyện đó anh đã biết lâu rồi. Nếu không thì anh đâu có đầu độc em làm gì. Câu chuyện chiếc gương thần. Có một phụ nữ được một vị pháp sư trị bệnh mất ngủ. Vị pháp sư kêu cô đứng trước gương và nói, tôi sẽ ngủ ngon. Thế là về nói với chồng, anh ơi, vị pháp sư thật là tài giỏi. Ông có một chiếc gương thần, ông đã trị em và bây giờ em đã ngủ ngon rồi anh ạ. Anh hãy tới đó và trị bệnh, vì nhiều năm nay không khi nào mà anh mặn nồng với em cả. Người chồng đồng ý. Sau khi tới nhà pháp sư trở về, anh bế cô lên giường với trang phục gợi cảm. Anh hì hục xong và bảo em hãy nằm im đó, đừng đi đâu hết nhé, anh sẽ trở lại ngay. Anh đi vào nhà tắm và ra tiếp tục hì hục ở tập 2. Cô vợ bảo, quá tuyệt vời,
em hạnh phúc quá anh ơi. Anh lại đi vào nhà tắm ra và hì hục tiếp tập 3. Cô nói, anh quá tuyệt vời. Em không tin điều này sẽ xảy ra. Em không tin được. Em hãy nằm im ở đây. Đừng đi đâu nhé. Anh sẽ quay lại ngay. Anh chạy vào nhà tắm và cô vợ lẻn theo sau. Thấy anh phùng mang và trợn má, đứng trước chiếc gương và niệm chú. Cô ấy không phải vợ tôi. Cô ấy không phải là vợ tôi. Câu chuyện để quên đồ. Hai vợ chồng già vô quán ăn. Trước khi lên xe để đi chặng đường tiếp theo, ông bảo, bà coi chừng để quên đồ đó nghe. Thế là hai người lên xe đi tiếp chặng đường. Dài thật dài. Bà sững người lên và hốt hoảng. Ô, chết rồi ông ơi. Tôi để quên cái giỏ sách nơi bàn ăn rồi. Bà thật là hư quá. Trước khi lên xe tôi đã nói với bà rồi. Mà cũng vậy hả? Nói thế, ông quay xe lại và vừa tới tiệm ăn. Bà đi vào và lấy giỏ sách. Ông kéo kiếng xuống. Bà ơi, nhớ lấy cho tôi cây kính với cây dù luôn nha. Tử tù xin án. Quan tòa nói, anh phạm tội tài trời, thành ra không tránh được án tử. Tôi đại diện cho quan tòa. Tôi cho anh lựa chọn một cái chết nào mà anh thấy nhẹ nhàng nhất. Xin cảm ơn ngài. Xin cảm ơn quý vị. Vậy thì hãy cho tôi có được một cái chết già nha. Câu chuyện mua bao cao su. Một anh chàng giàu hiệu thuốc mua bao cao su và bước ra cười kỳ quái. Hôm sau vào hiệu thuốc và bước ra ngoài cười với vẻ điên dại. Ông chủ bảo nhân viên hãy theo dõi tên này, coi nó đi đâu và làm gì. Người nhân viên cả ngày theo dõi. Dạ báo ông chủ là nó vô nhà ông chủ tới giờ mà chưa ra nữa. Câu chuyện sinh viên tương lai. Thầy giáo hỏi học sinh của mình, em năm rồi thiếu điểm, vậy thì năm nay em có tiếp tục thi chứ? Dạ, thi chứ thầy. Nói chung là đề toán năm nay nó dễ quá. Bản thân em sai chỉ duy nhất một câu thôi. Các câu còn lại em không có làm. Câu chuyện đội tuyển bóng đá. Trong lúc thi đấu, anh bị một cú sút trời giáng trúng ngay chim. Tới hồi tỉnh dậy, thấy mình đã ở trong bệnh viện. Vừa giật mình tỉnh giấc. Dạ thưa bác sĩ, em vẫn ổn chứ? Và em vẫn tiếp tục chơi ở đội bóng của em được ạ. Bác sĩ nói, khỏe. Về cơ bản thì vẫn chơi bóng đá được, nhưng mà phải chuyển qua đội bóng đá nữ. Câu chuyện các tên cướp. Trên chuyến xe đường dài, các tên cướp đã hóa trang và tiến lên xe. Tất cả ngồi im. Phụ nữ hãy lột vàng và tiền, đưa hết đây cho ta.
không là ta sẽ hiếp. Các tên cướp từ từ đi từ trên xuống thu chiên lợi phẩm. Tới băng ghế cuối cùng, gặp một bà già đang bình thản ngồi không lột vàng và nữ trang ga. Tên cướp hỏi: bà già, bà muốn chết hay sao? Bà bình thản trả lời: cướp nói phải giữ lời đó nha. Câu chuyện nước tăng lực. Tận dụng kỳ nghỉ, đưa con theo hưởng tuần trăng mật. Sau cả ngày tham quan về tới phòng, ông chồng vội nháy mắt bà xã: em yêu, tối nay nhé. Ông chồng tranh thủ giục con cho ngủ sớm. Vỗ hoài, thằng bé vui quá không chịu ngủ. Ông quát: ngủ nhanh. Thằng bé sợ quá, rút vào chiếc chăn. Một hồi lâu: làm việc đi em. Vợ bảo: con còn thức đó. Nó ngủ rồi. Không tin, anh thử cho em xem. Con trai, hãy đi lấy cho ba một lon tăng lực. Em thấy không, nó nằm bất động rồi đấy. Thế là hai vợ chồng tiến hành hì hục một hồi lâu. Thằng con đứng đầu giường cầm lon bò cụng. Bố ơi, con cầm lon bò cụng, đứng đây tới khi nào ạ? Câu chuyện siết cá sấu. Một anh diễn viên đã thực hiện xong bài biểu diễn của mình và mời một người có đủ can đảm lên thực hiện bài biểu diễn với cá sấu. Ai cũng sợ xanh mặt, không ai dám đưa tay. Từ phía xa trong khán đài có một cánh tay của bà lão đưa lên. Ai cũng ngạc nhiên khi thấy bà lão đầy can đảm. Người diễn viên siết nói: Dạ rất cảm ơn bà quá can đảm. Nhưng ở đây con cần là người nam. Người nam thì mới có của quý, mới thực hiện được bài siết đưa của quý vào họng cá sấu ạ. Bà là nữ, không đúng với yêu cầu ạ. Người diễn viên siết yêu cầu khán giả hãy tán thưởng cho bà một tràng pháo tay khích lệ lòng can đảm của bà. Khán giả chưa kịp ngỡ ngàng và vỗ tay thì bà lão nói tiếp: Không, tôi xin đóng vai cá sấu. Câu chuyện xe buýt. Ông già mù ngồi chờ xe buýt. Có một gia đình rất là đông con, có tới 10 người trong một gia đình. Xe buýt chỉ chở được người vợ và 8 đứa con. Vậy là ông mù và anh chồng đành phải lội bộ một đoạn đường rất xa. Anh bực bội và la lên: Này ông mù, sao ông không gắn cái đầu nhựa vào đầu gậy? Ông đi ông khỏ lợp cợp, nó kêu làm cho tôi bực mình quá. Ông bình thản và đáp: Này anh, nếu anh lấy cái đầu nhựa gắn vào cái đầu gậy của anh thì bây giờ tôi và anh đâu có lội bộ thế này. Câu chuyện xin siết. Có một thanh niên không biết siết mà xin vào biểu diễn làm siết với 2 chiếc vali to tướng.
Ông chủ rạp xiếc hỏi: anh có biết tay nghề hay không mà xin vào xiếc đấy? Anh lấy từ trong vali ra những con dao to tướng và sắc lẹm, múa loạn xạ. Ông chủ rạp xiếc hỏi: anh làm gì với nó thế? Chém tùy thích vào cơ thể. Ồ, hay thế. Được, được. Còn các thứ trong vali kia là gì vậy? Dạ, thưa ông chủ. Dạ thưa ông. Dụng cụ còn lại trong cái vali to tướng đó là bông gòn và dụng cụ cấp cứu ạ. Câu chuyện quan đi biên ải. Do trong doanh trại không có phụ nữ nên đã phát hỏa. Còn lính sao thằng nào cũng thấy vui tươi và cười hớn hở. Ông bắt một thằng lại, tra hỏi: tụi bay, sao cả năm nay trong doanh trại không có phụ nữ, mà thằng nào thằng nấy vui cười hớn hở thế kia? Tụi bay đã làm cái quái gì? Khai mau, khai mau. Dạ thưa tướng quân, bọn em dùng ngựa ạ. Cút ngay cho tao, đồ bển hoang. Tôi lại độ lính canh ngủ hết. Tướng quân lôi con ngựa cái vào phòng, thử coi ra sao. Sáng ra, ông tươi cười phấn chấn, và gặp tên lính đi qua. Ông réo gọi: nói vô đây tao nói cho nghe. Chúng mày làm ngựa là làm như thế nào? Kể cho tao nghe. Dạ bẩm tướng quân. Dạ bọn em phi vào làng nơi có phố đèn đỏ. Câu chuyện chú rể phụ. Trong tiệc cưới diễn ra thật là vui. Bà con hai họ chúc tụng, không biết là dùng lời lẽ gì, mà hai họ lao vào chón nhau loạn xạ. Thế là quan tòa mời lên hết vào hội trường. Hôm sau xử án. Sáng lên, hai bên vẫn còn hôi mèm mùi rượu và tiếp tục chón nhau. Thế là quan tòa phải xử lý một hồi mới dần xếp được. Trong hai họ không có người nào đủ tỉnh táo để trả lời các câu hỏi của quan tòa. Chỉ có một mình chú rể phụ là còn rất tươi tỉnh, do là không có uống rượu. Quan tòa hỏi: chú rể phụ, tại sao có sự đánh nhau như thế? Chú rể phụ trả lời: dạ, họ hàng đông vui nên chú rể chính lúc này đi chúc tụng bà con. Tôi là rể phụ nên giúp vui vài bản nhạc. Hết bản nhạc thứ nhất và khiêu vũ với cô dâu. Hết bản nhạc thứ hai, đáng ra tôi trả cô dâu, nhưng thấy chú rể chính vẫn đang chúc tụng bà con, nên tôi tiếp tục khiêu vũ đến bản thứ ba. Từ xa, nó lao vào, nó đá song cước vào ngực và hán cô dâu. Chà chà, chắc là đau lắm phải không? Ôi, đau là như thế nào? Tại sao đá thế mà anh nói không đau? Thưa anh, rể phụ đáp: em bị gãi hàm và tay phải của em nó gãi hết 3 ngón. Câu chuyện đợi giờ. Một đội kiểm tra hành chính đi kiểm tra đi qua khu vườn, gặp một đôi nam nữ đang nằm thỏ thăng.
Anh chị cho kiểm tra hành chính. Anh bao nhiêu tuổi rồi? Tôi vừa trở thành công dân vào ngày hôm nay. Còn cô gái kia đang ngồi bấm điện thoại thì sao? Anh tiếp tục nhìn cô gái và nhìn vào điện thoại với vẻ sốt ruột. Cô ta thì qua 0 giờ là được anh nhé. Câu chuyện cơm hay phở nói do tình hình dịch bệnh Covid-19 nha. Thành ra là các thanh niên bị cách ly, rồi có một số thì nằm trong cái khu phong tỏa. Vừa hết dịch vừa hết cách ly, các thanh niên hè nhau rơm rã rủ nhau bắt đầu là làm mồi nhậu, tâm sự đồ đó. Mồi màng đồ vừa xong cái bắt đầu mấy anh vô bàn ngồi nhậu, rơm rã đồ tâm tình một hơi. Một ông vui miệng nói: trời ơi, tôi thiệt với mấy ông, không biết mấy ông sao chứ bà xã tôi bà dễ lắm, tôi nhậu thoải mái, khi nào xỉn về đó quay. Hồi đó hen, tụi tôi là ăn cơm trước cảng đó. Một anh kế bên ngồi cũng khoe chiến tích: tôi thì hồi đó tôi ăn phở trước cảng quay. Có một thanh niên ngồi kế bên cũng góp vui: trời ơi, đêm hôm cũng vừa hết cách ly, em cũng vừa được ăn hồi đêm hôm, không biết là cơm hay là phở. What?